Tại sao tin tức lại thúc đẩy sự thiếu hiểu biết và bệnh tâm thần? Bạn vừa kéo xuống một bài viết sau khi lướt qua 5 tiêu đề giật gân, một vụ đánh ghen livestream, giá xăng tăng kỷ lục, một nghệ sĩ bị tố quấy rối, một hot tiktoker kêu gọi đầu tư và cái chết bất thường của một CEO trẻ tuổi. Bạn không chắc mình nhớ hết, nhưng não bạn đang đầy ắp những mảnh thông tin rời rạc và một cảm giác mơ hồ rằng mọi thứ đang tệ đi. Tin tức có tác dụng với tâm trí như đường đối với cơ thể, ngon miệng, dễ tiêu hóa nhưng cực kỳ có hại. Hầu hết mọi người tin rằng việc cập nhật tin tức mỗi ngày sẽ giúp họ trở thành công dân có hiểu biết, có khả năng hình thành quan điểm thông minh về các vấn đề xã hội và chính trị. Nhưng trong video này, tôi sẽ lập luận điều ngược lại dựa trên cuốn sách Stop Reading the News của tác giả người Thụy Sĩ Ralph Dobell. Tiếp nhận tin tức hàng ngày không làm bạn hiểu biết hơn, mà ngược lại, nó khiến bạn căng thẳng, lo âu, thụ động và vô minh một cách tự nguyện. Các tổ chức tin tức muốn bạn tin rằng họ đang trao cho bạn một lợi thế cạnh tranh về mặt thông tin. Nhưng Ralph Dobell viết, không còn nghi ngờ gì nữa rằng những thứ vô giá trị được nhồi nhét hàng ngày không chỉ vô giá trị mà còn gây hại. Để hiểu tại sao, hãy nhìn vào một ví dụ Việt Nam thay vì các thí nghiệm chuột kinh điển. Gần đây, tại một khu đô thị lớn, người dân liên tục bị thông báo sai lệch về nguy cơ thực phẩm bẩn trong siêu thị, một phần vì tin tức lan truyền sai lệch. Họ hoang mang, không dám ăn, rồi bắt đầu nghi ngờ mọi thứ, kể cả những thứ không có chứng cứ. Sau vài tuần sống trong hoang mang, họ chấp nhận. Họ quen với cảm giác bất lực, không biết phân biệt đâu là sự thật, và rơi vào trạng thái gọi là học được sự bất lực, một cách sống mà trong đó người ta ngừng phản kháng, ngừng suy nghĩ sâu, ngừng hành động có chủ đích, giống như cách một người dân xem bản tin về ô nhiễm không khí mỗi ngày và rồi vẫn bước ra đường mà không đeo khẩu trang. Tin tức lặp lại tình huống đau lòng đến mức bạn trở nên tê liệt cảm xúc. Dobell viết rằng, sự bất lực đã học được không chỉ khiến chúng ta thụ động trước bản tin, mà còn lan sang cả công việc, gia đình, nơi lẽ ra chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt. Nhà nghiên cứu truyền thông người Anh Jody Jackson cũng chỉ ra, tin tức là chuỗi những vấn đề không có hồi kết và hiếm khi có giải pháp. Điều này khiến người xem cảm thấy bế tắc, chán nản và dần rút lui khỏi thế giới. Một vấn đề lớn khác, tin tức thúc đẩy sự thiếu hiểu biết. Thomas Jefferson từng nói, người không bao giờ đọc báo thì hiểu biết hơn người đọc báo. Thế giới là một hệ thống phi tuyến tính, phức tạp. Nhưng các bản tin ở Việt Nam như giá xăng tăng vì ông A, doanh nghiệp B phá sản vì chính sách XE đều đơn giản hóa các vấn đề cực kỳ phức tạp. Điều này khiến người xem có cảm giác họ hiểu chuyện, nhưng thực chất là ảo tưởng hiểu biết. Dobell nói, bất kỳ nhà báo nào viết thị trường sụp đổ vì X là hoặc ngốc, hoặc đang cố đánh lừa bạn. Đó là thứ mà tôi gọi là sự đơn giản hóa tàn khốc. Ở Việt Nam, nhiều người tin rằng mình hiểu rõ về kinh tế vĩ mô, địa chính trị chỉ nhờ đọc vài tiêu đề trên báo mạng. Nhưng chính sự tiếp nhận tin tức kiểu này khiến họ dễ bị thao túng bởi các nhóm lợi ích, bởi những người viết thuê trong giới truyền thông, như Clay Johnson, một doanh nhân truyền thông, từng tiết lộ, cứ mỗi một nhà báo thì có 4 chuyên gia PR đứng sau để đảm bảo họ viết theo đúng định hướng. Tại Việt Nam, nhiều bài viết được đăng như thể trung lập, nhưng thực chất là sản phẩm của phòng truyền thông doanh nghiệp. Các nhóm lợi ích chính trị, hay đơn giản chỉ là những bài viết câu view, điều này dẫn đến một thực tế đáng buồn, càng đọc nhiều người càng mất khả năng đối thoại, vì họ tin rằng họ đang nắm sự thật. Họ trở thành những cá nhân không khoan dung, luôn nổi nóng khi có ai đó trái ý. Trên mạng xã hội, mỗi tin tức nổi bật đều kéo theo hàng trăm, hàng ngàn bình luận cay nghiệt. Đọc phần bình luận dưới một bài viết về tai nạn giao thông, bạn sẽ thấy sự độc ác được bộc lộ như một phản xạ. Và điều đó là hệ quả của việc tiếp xúc quá mức với luồng tin tức tiêu cực. Tin tức cũng phá hủy khả năng tập trung. Trước đây, người Việt chỉ có thể cập nhật tin tức qua bản tin 19 giờ hoặc báo giấy. Giờ đây, với mạng xã hội và báo mạng, chúng ta tiếp nhận hàng chục tiêu đề mỗi giờ, theo khảo sát nội bộ của một số trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh, sinh viên trung bình đọc khoảng 40 tiêu đề tin tức mỗi ngày nhưng chưa chắc đọc hết một bài báo. Và như một nghiên cứu của Đại học Tokyo cho thấy, người càng tiếp nhận nhiều tin tức thì càng giảm mật độ nơ-rông ở vùng vỏ não trước, nơi điều khiển khả năng kiểm soát xung động và lý trí. Dobell nhận xét, những người nghiện tin tức thường không còn khả năng đọc sách dài. Họ bồn chồn, mất tập trung, và cấu trúc não bộ của họ đã thay đổi. Ở Việt Nam, người trẻ có thể cuộn TikTok 3 tiếng liên tục, nhưng không thể đọc nổi 5 trang sách. Tin tức còn làm gia tăng sự lo lắng âm ỉ. Một người Việt trung bình đọc tin tức về lạm phát, nạn trộm cướp, vụ việc bạo lực học đường, chính trị thế giới, rồi đóng máy tính và tiếp tục lo âu. Graham Davy, giáo sư tâm lý học tại Anh đã chứng minh rằng tiếp nhận tin tức có tương quan mạnh với tăng cao lo âu, trầm cảm và stress mãn tính. Ở Việt Nam, theo số liệu của Viện Sức khỏe Tâm thần Trung ương, số người mắc rối loạn lo âu và trầm cảm có xu hướng tăng đều từ sau đại dịch, một phần không nhỏ đến từ việc tiếp xúc quá nhiều với các luồng tin tiêu cực. Dobell không đề xuất giảm bớt, mà ông đề xuất kiêng hoàn toàn. Ông nói, trong vòng 30 ngày không đọc tin tức,
bạn sẽ thấy sự thay đổi rõ rệt. Và hiếm ai muốn quay lại nữa. Nếu bạn tái nghiện, hãy làm như người cai rượu bắt đầu lại với chính sách không khoan nhượng. Nếu bạn tái nghiện, hãy làm như người cai rượu bắt đầu lại với chính sách không khoan nhượng. Bản thân tôi đã sống như vậy trong suốt nhiều năm. Tôi không theo dõi tin tức. Nhưng tôi đọc sách, tài liệu dài, nghiên cứu học thuật, podcast, phim tài liệu và viết những video kiểu này để chia sẻ những gì tôi nghĩ là sâu hơn, sát hơn với thực tại. Việc tránh xa tin tức không đồng nghĩa với việc trở nên ngu dốt. Nó đồng nghĩa với việc bạn chọn lọc, đầu tư thời gian vào những gì có chiều sâu, chứ không phải phản xạ theo tiêu đề giật gân. Epictet từng nói, một số thứ nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta. Một số thì không. Dobell nói tiếp, 99,9% mọi sự kiện trên thế giới nằm ngoài tầm kiểm soát của bạn. Động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ. Bão tuyết ở Nhật. Lạm phát ở Argentina. Bạn không tác động được. Nhưng bạn có thể quan tâm đến giấc ngủ của mình, cách bạn nói chuyện với cha mẹ, hoặc sự tập trung trong công việc hôm nay. Người Việt trung bình dành gần 90 phút mỗi ngày để theo dõi tin tức, tương đương gần 1 tháng mỗi năm. Nhưng điều đáng lo là phần lớn các bản tin đó chỉ làm cho bạn thấy tệ hơn, yếu hơn, rối hơn và không biết mình đang làm gì. Nice từng mỉa mai, họ nôn ra mật và gọi đó là tờ báo. Dobell kết luận, tin tức là sự ô nhiễm tinh thần. Giữ cho não bạn sạch sẽ. Đây là cơ quan quan trọng nhất của bạn. Bạn vẫn sợ sẽ bỏ lỡ điều gì đó quan trọng. Nếu có thứ gì đó thật sự quan trọng xảy ra, bạn sẽ nghe được. Từ bạn bè, từ đồng nghiệp, hoặc từ bà bán bún bò đầu ngõ, còn nếu bạn không nghe thấy gì về vụ nổ nào đó, có lẽ cũng chẳng sao. Những điều tồi tệ hơn vẫn đang xảy ra ở một hành tinh xa xôi nào đó và bạn vẫn sống sót khi không biết đến chúng. Nếu bạn đã từng cảm thấy quá tải, mệt mỏi, hoặc chỉ đơn giản là bối rối giữa biển tin tức ngoài kia, hãy thử dừng lại 30 ngày. Đừng tin tôi, hãy tự kiểm chứng, và nếu bạn thấy video này có gì đó đáng để suy ngẫm, hãy để lại một bình luận bên dưới. Tôi rất muốn biết bạn nghĩ gì.